Đây, chị cô hôm nay ăn cơm canh thịt bò với bí xanh. Đấy, con ăn bí xanh đấy cô chú ạ. Đây. Đấy, con ăn bí xanh giỏi. Chị cô thích ăn bí xanh lắm nha. Ăn bầu luộc, bí luộc ăn hết. Còn hôm nay là canh thịt bò bí xanh. Lần sau có nhu cầu liên hệ với khách hàng. Tôi tên là La Con, một học sinh cấp 3 của Chị Thọ xem chương trình TV gì đây? Nhưng tôi lại mắc phải căn bệnh giống như cha tôi, vậy em. Trong thế giới siêu phàm, Chị Thọ cũng ăn cơm canh thịt bò bí xanh. Ăn nhanh nên không chị Thọ ăn hết của chị cô đây. Có cho chị Thọ miếng nào không? Chị cô có cho chị Thọ miếng nào không?